Chú mèo tò mò và cuộc phiêu lưu tìm mẹ. Một ngày nọ, trong một ngôi nhà ấm cúng, có một chú mèo con tên là Mew Mew rất tò mò. Chú thích khám phá mọi ngóc ngách trong nhà. Một buổi sáng khi thức dậy, Mew Mew không thấy mẹ đâu cả. Chú lo lắng chạy khắp nhà, kêu meo meo tìm mẹ. Mẹ ơi, mẹ đâu rồi? Mew Mew nhớ mẹ lắm. Chú mèo con kêu lên trong tuyệt vọng. Mew Mew chạy ra vườn, ngó nghiêng khắp nơi. Chú thấy những chú chim đang hót líu lo trên cây, những con bướm đang bay lượn lung linh. Chú hỏi chúng, các bạn ơi, các bạn có thấy mẹ của Mew Mew không? Những chú chim và bướm lắc đầu nguây nguẩy. Mew Mew buồn bã tiếp tục cuộc hành trình. Chú đi qua cánh đồng hoa, gặp những chú ong đang say mê hút mật. Chú lại hỏi, các bạn ong ơi, các bạn có thấy mẹ của Mew Mew không? Những chú ong cũng lắc đầu. Mew Mew càng đi càng mệt, bụng thì đói cồn cào. Chú nằm xuống gốc cây, buồn bã nghĩ về mẹ. Đúng lúc đó, một giọng nói ấm áp vang lên. Mew Mew ơi, con ở đâu rồi? Mew Mew ngẩng đầu lên, không tin vào mắt mình. Đó chính là mẹ của chú. Mẹ Mew Mew đã đi tìm con từ lâu và cuối cùng cũng tìm thấy. Mew Mew vui mừng nhảy cẫng lên, ôm chầm lấy mẹ. Mẹ Mew Mew bế Mew Mew vào lòng, vuốt ve bộ lông mềm mại của con. Mẹ nói, con ngoan của mẹ đã lo lắng cho con lắm. Từ nay con đừng đi đâu một mình nữa nhé.